Ông Trần có chút đa tình nhưng cũng chân thành theo cách rất riêng. Sự nghiệp của anh kéo dài gần 2 thập kỷ, và trong suốt quãng thời gian ấy, truyền thông đã nhiều lần điểm tên những sao nữ từng được đồn đoán hoặc công khai liên quan đến anh, tạo thành một bản đồ tình yêu vừa rực rỡ vừa phức tạp. Mỗi người phụ nữ đi qua cuộc đời anh đều để lại một dấu ấn, một dư âm, một phần ký ức không dễ mờ phai, khiến hành trình tình cảm của Phùng Thiệu Phong trở thành đề tài mà công chúng càng tìm hiểu, lại càng nhận ra nhiều lớp cảm xúc chồng chéo. Tên tuổi Phùng Thiệu Phong không chỉ được nhắc đến bởi khả năng diễn xuất ổn định, khí chất thư sinh điềm đạm, mà còn bởi những câu chuyện tình cảm đầy màu sắc xoay quanh anh, những câu chuyện mà truyền thông thường gọi bằng cái tên mỹ miều, những bóng hồng từng bước qua cuộc đời Phùng Thiệu Phong. Dẫu biết phần lớn chỉ là suy đoán của công chúng, nhưng chính sự mơ hồ ấy lại tạo nên một tầng sương mỏng khiến hình tượng của anh càng thêm cuốn hút. Trong bức tranh mơ hồ ấy, người ta thường truyền tay nhau về một số gương mặt nữ thần, mỗi người mang một sắc thái, một vị trí đặc biệt trong dòng thời gian tình cảm được gán ghép cho nam diễn viên. Người đầu tiên trong danh sách ấy không ai khác ngoài Nghê Ni, cô gái từng được xem là tình yêu công khai đẹp nhất của anh trong giai đoạn năm 2012 đến năm 2015. Nghê Ni của tuổi trẻ rực rỡ, mang thần thái kiêu sa và cá tính mạnh mẽ, khiến tình yêu của họ khi xuất hiện trước công chúng luôn tràn ngập năng lượng, giống như hai con người đang ở độ tuổi đẹp nhất tìm thấy nhau.